Hello các bạn, chúng ta sẽ chơi game Patron. Ok, chúng ta đang chơi cái game Patron. Cái game này không phải của hãng Outfit. Sẽ không có chuyện bản quyền đâu. Ồ, toang mà vẫn được. Lại ra cái mắt này. Bốn kim cương rồi, hết kim cương rồi. Thuốc tham nước. Nhạc hơi to. Cái đoạn này không vào được nhỉ? Có một đoạn lái ô tô để đi ô tô kìa. Ta có vòng xoáy bảo vệ.
Ui giời, chắn hết đường tôi đi rồi. Quá ghê luôn. Break rồi. Ô, game này không âm thanh à? Đã có âm thanh. Có một xích à? Phá hủy nữa. Tự xây lại phá hủy. Ấy, thế mới game. Ok. Okidoki. Bangkok rớt. Wow. Câu lửa chúng ta bắn ra.
Đường đâu Choáng rồi. Ui, mực. Rất ghét cái mực này. Nhớ không? Keren. Wih, tít gì này? Oh, chạy sang map khác rồi. Voi. Voi thì chịu. Ui. Sao vậy? Chạy này là ngon nhất này.
đuổi. Nhảy quá cao nữa. Ui dồi. Ok, bạn này là sao? To thế. Chen. Qua được bạn này rồi. Ok. Rơi được nhiều. Chúng ta chơi Mapper.
Nổ đánh đánh. Bro. Cộng rất nhiều điểm. Ôi, bé này. Đấy, cho phát này. Này đỏ đẹp này. Chúng ta chơi Sonic. Ăn lốc đây. Ôi giời, nhạc sôi động thế.
Spider-Man. It'll take more than that to squash this spider. Got something for ya! I'm on it. Lắc này. I've got the skills to pay the bills. Yes. Knock, knock. Ui, lắc tiếp. So am I a spider general now? Ôi nhìn trắng. It's raining Spider-Man. Cái này trắng với ác. Giữ Tom ra đi chơi này. Thử bốc thăm may mắn nhé xin nào. Không được nhân vật này các bạn ạ. Hành này. Sĩ quan hành này. Yeah.